chá khôi tăng đầy nữa mấy về bạ đầy cảnhแล้วยังชัวใดนึงเมื่อเธอเกิดออกប៉ុន្តែនេះយើងមិនបាច់ដោះក៏បានដែរប៉ុន្តែបើយើងដោះទៅវាស្រួលធ្វើការវាអត់ទើសដោះគាត់ហ្នឹងគឺនេះខូចដៃកាច់នេះយើងដោះវាមើលថាវាបាក់របៀបម៉េចបាទកន្លែងនេះវាច្រើនគឺវាប្រើរស័រផ្ទាត់ហើយជាបាក់កន្លែងហ្នឹងអូគាត់ដោះចោលបាត់ទៀតដោះចោលបាត់ហើយអញ្ចឹងយើងមានតែកាច់ទៅតាមដែលអ្វីយើងធ្លាប់កាច់ហ្នឹងណាយើងប្រើនេះយើងប្រើដែកម៉ាលីនេះដែកនេះយើងប្រើម៉ាលីដែកនេះគឺជាប្រភេទដែកអ៊ីណុករស់ប្រភេទដែកអ៊ីណុកដែលវារស់វាអត់ងាប់ទេក៏លាស់វាកាច់ទៅបានយកមកធ្វើរស័របានអញ្ចឹងយើងយកទល់វិសនេះមកធ្វើជាពុំសម្រាប់យើងធ្វើរស័រហ្នឹងហើយរស័រហ្នឹងវាមានតែត្រឹម2ជុំទេតាមដែលខ្ញុំដឹងធ្លាប់ជួសជុលឲ្យគេហ្នឹងគឺវាមានចំនួន2ជុំហើយរស័រហ្នឹងគឺកាច់ចុះក្រោមយើងកាច់2 3ជុំឲ្យលើសសិនទៅតាមយើងកាត់វិញ
dương sợi về mưa thấm pi chum á dương cắt tranh tục tập pi chum ba này nè pi chum dương mưa tùm rung với tha về nơi việc mấy trong cạch nòm hay dương mưa thà về cua từ nơi bài mịch chẳng á mấy về cạch nó bị chạm được không này xả là bong mưa sớm nó đời xa chặt phía cứ cái đội bị trào vào đấy chân trường ở đằng thả rồi xoa chặt với nó hiện của mình đây về đôi chỉ hiện về cái chân cắt trào khá tiền và hai chục phân này hả
nè lỡ dương đạ bàn thấy đi chấn dương cài về mười nè cài mười việc bàn này dương đạ sờ te họ với thay việc cài đó đây là xa anh dương cài từ xò tới việc thom chiêng xò nó việc thom chiêng ở bao vi này chân dương đạ xạ mười thân này cài này việc từ ọt chấn á hai chỉ cài mình từ đời xa mà cha nó có cài nâng bạ hơi có đọt cháu lên đòn chứ dương ở đằng thay việc miền tầm rungបែបណាô kiệm chẳng dương thơ là xoa nó tui tích thờ nên việc kiếp nó việc kiếp mùi sờ bọ hàng cào nhỉ chẳng bờ bông ôn bạc hái cầm đỏ cháu lắm ta bông ôn đỏ là xoa nó cháu mà đo chiếng kia của bà thơ đại xa vì ở miền cầm ru vì miền cầm rú chẳng chiêng người bà thơ và sân chỉ miền cầm rú dương thơ ta mà đó cũng thờ rồi nên chẳng dương thơ ta thơ bị đo này và ọt thơ thì chẳng dương thơ ca thơ bị đo
nếu như đọt sợi bàn chuột chì hơi nếu như đã này cái ông già bây giờ ông priya đấy. Anh này là lo lọ phải hết nè ở dương hơi dương bàn chuột chì bàn